bữa sẻ nha mọi người. À, nhỏ xíu à. Đây, con này thì đuôi 203 nha mọi người. Chung là chim chỉ mới cám bọt sơ thôi, còn cám bọt trồng sâu. Móng mỏ còn nguyên hết nhưng mà khá là đẹp ha. Đuôi sole nha, một cộng 19, một cộng đuôi 20 lứa tư nha.